Good afternoon, everyone. Good afternoon. How's it going? I hope you're having a great day. And this is my TED Talk. So, I was born and raised in Nghệ An, a province in the central Vietnam. And when talking about central Vietnam, my hometown, we have a very popular phrase, which is miền Trung bão lũ, which is translated as the central Vietnam's floods and storms. Xin chào tất cả mọi người như thế nào rồi? Hy vọng là mọi người sẽ có một ngày thật là tốt lành. Và đây là phần trình bày của tôi. Tôi được sinh ra và nuôi dưỡng tại Nghệ An, một tỉnh thuộc miền Trung Việt Nam. Và khi nhắc về nơi này, quê hương tôi, thì chúng ta có một cái câu rất là phổ biến, đó chính là miền Trung bão lũ. Growing up in the central Vietnam, I have seen and experienced many storm seasons, widespread floodings, landslides, prolonged heavy rains, and it seems like they are becoming a part of my life. People in the central of Vietnam have lived through so many storm seasons, but the last one in 2020 was the worst in our lifetimes. In 1 month, 2 weeks, 2 days, the central Vietnam was hit by 13 consecutive tropical storms and affecting millions of people. Lớn lên tại miền Trung Việt Nam, tôi đã chứng kiến và trải nghiệm rất là nhiều những cái mùa mưa bão, lũ quét, động đất, mưa to và dường như nó đã trở thành một phần trong cuộc sống của tôi. Người dân miền Trung đã sống qua rất là nhiều mùa bão, nhưng mà gần đây nhất vào năm 2020 là mùa bão khủng khiếp nhất trong cuộc đời tôi. Trong vòng 2 tháng, 2 tuần, 2 ngày, miền Trung Việt Nam đã phải hứng chịu 13 cơn bão liên tiếp, gây ảnh hưởng đến hàng triệu người dân. And this is a real footage of my grandma. And my uncle had to help my grandma to evacuate to a safer place. And looking at this is just really breaking my heart. And I know that if you're coming from the center of Vietnam, you know this so well. So there has been a lot of debates and concerns over to what extent climate change, which is induced by human, has a hand in causing this disaster, affecting millions of people every single year. Và đây là cái thước phim thực tế của bà tôi, của chính bà tôi, và chú tôi đã phải giúp cho bà tôi đi đến một cái nơi mà sơ tán đến một nơi an toàn hơn. Và khi mà nhìn vào cái hình ảnh này thì tim tôi đã thật sự tan nát. Nếu như mà bạn đến Việt Nam, đến miền Trung Việt Nam thì bạn sẽ biết điều này rất là rõ. Đã có rất là nhiều cuộc tranh luận và lo ngại về việc là ngày càng có nhiều ảnh hưởng của việc biến đổi khí hậu, trong đó có sự đóng góp của con người trong việc gây ra những cái thảm họa ảnh hưởng đến hàng triệu người mỗi năm. We have yet to have the final conclusion. But while it may be possible that the climate change can be attributable to a small part of this disaster, that little small part can become a really big part in pushing our community beyond our capacity to deal with all the damage like this. I am a coffee lover. I love drinking coffee, I love drinking tea, and I often post videos of me drinking a lot of different kinds of coffee and tea on my social media. Đã có rất là nhiều cuộc tranh luận và lo ngại. Chúng tôi vẫn chưa có tìm ra những cái kết luận cho cái vấn đề biến đổi khí hậu. Nhưng mà mặc dù biến đổi khí hậu có thể là nguyên nhân cho một phần của thảm họa này, nhưng mà phần nhỏ bé đó có thể trở thành một phần thật sự lớn trong cái việc là trừng phạt cái cộng đồng của tôi, và nó vượt qua khỏi cái khả năng mà chúng ta có thể ứng phó với những cái thiệt hại như thế này. Tôi là một người rất là yêu cà phê, yêu thích uống cà phê và trà. Tôi thường đăng các cái video quay cảnh tôi uống cà phê hay là trà lên các cái trang mạng xã hội.
And one day when I posted, some of my followers texted me on Instagram and they told me like, hey V, why are you drinking so much coffee? Why are you using so much plastic? I'm so disappointed at you, I'm gonna unfollow you. And I was like, hey, it's not that deep, it's not that serious. Are you nitpicking me? I think I'm a good consumer, like I contribute to the economy a lot. But it Và một ngày khi mà tôi đăng tải những cái clips mà tôi uống cà phê lên trên mạng xã hội thì đã có một số người theo dõi của tôi đã nhắn tin cho tôi trên Instagram và nói với tôi rằng Vi, tại sao bạn uống nhiều cà phê như vậy? Tại sao bạn lại sử dụng nhiều đồ nhựa như vậy? Tôi thật là thất vọng về bạn và tôi sẽ không theo dõi bạn. Và tôi đã nói là nè, nó không nghiêm trọng như vậy đâu. Bạn đang chọc tức tôi có phải không? Tôi nghĩ mình là một người tiêu dùng tốt và tôi đóng góp cho nền kinh tế. It took me quite a while to realize that I was the one who is inconsiderate. I was the one, like knowledge of this, and I was wrong. Yes, I was really, really wrong. But until last year, and I know that apparently I have a hand in causing this damage to the environment, it's really hard to face the truth. But what is harder is to change. Tôi mất khá là nhiều thời gian, khá lâu thì mới nhận ra rằng mình là một người thiếu cân nhắc. Tôi đã biết về điều này, tôi có kiến thức về cái điều này và tôi biết là mình đã sai, nhưng mà tôi thật sự nhìn nhận mình khi vào năm ngoái. Tôi biết rõ ràng là tôi đã đóng góp vào cái việc gây ra sự tàn phá cho môi trường và thật là khó để đối mặt với sự thật, nhưng mà cái điều khó hơn nữa chính là cái việc thay đổi. It's really hard for me because I know so well that I'm not good at like giving up my old habits, my convenience for the sustainability. I tried a lot of times and I failed. And in this day and age, the environment has never been more talked about. We are constantly listening to protecting the environment, going green, not to do this, not to do that. I tried and I failed many times. Until last year, the unforgettable year 2020 of the Central Vietnam. Và tôi thì không phải là một cái người mà giỏi trong cái việc là bỏ những cái thói quen của mình, và đặc biệt là cái sự việc mà tôi cảm thấy là mình nó thuận tiện cho mình. Tôi đã cố gắng rất là nhiều và tôi đều thất bại. Ngày nay thì môi trường chưa bao giờ được người ta nhắc đến nhiều. Chúng ta thường hay nghe rằng là bảo vệ môi trường đi, chúng ta nên đi theo cái hướng xanh, không làm như thế này, không làm như thế kia. Tôi đã cố gắng và tôi đã thất bại nhiều lần cho đến năm ngoái, năm 2020, một năm đáng quên của miền Trung Việt Nam. I was in Hanoi, constantly reading news, watching news about my hometown, worrying. And I talked to my grandma on the phone. And she told me something like, in Vietnamese. Bà 90 tuổi rồi, mà chưa bao giờ bà thấy trời khóc nhiều đến thế. Which is translated as I have been living, I am living in this life for 90 years. But I have never ever seen the earth crying so much. Really, really so much. And it's just, I just burst into tears because I know that she was alone. And that was the moment when I realized why, the exact reason why I find it so hard to change. It's so hard for me to change for the environment. Vào cái thời điểm đó, vào cái thời điểm miền Trung gặp bão lụt thì tôi đã ở Hà Nội, liên tục đọc những tin tức về quê nhà của mình. Tôi rất là lo lắng và nói chuyện điện thoại với bà của tôi, và bà của tôi nói với tôi một cái câu bằng tiếng Việt như thế này: bà 90 tuổi rồi mà chưa bao giờ bà thấy trời khóc nhiều đến thế. Tôi đã bật khóc vì tôi biết rằng là bà tôi chỉ có một mình, và cái thời điểm đó thì tôi đã nhận ra cái lý do chính xác tại sao mà tôi cảm thấy mà tôi khó thay đổi cái thói quen của mình như vậy.
It is because I have never seen the earth as the way my grandmother see it. So I have always seen the earth as a thing, as a non-human being thing. So when we use a pen and like the pen is not working and you're like, okay, I'm gonna throw it away, bye-bye, I'm gonna buy another one. But for people, I just cannot throw you away. I just cannot hit you, I just cannot hurt you physically or emotionally. I don't want to do that and I cannot do that. It Đó chính là vì tôi không có xem trái đất như là cái cách mà bà tôi đã nhìn nhận trái đất. Tôi luôn xem trái đất như là một cái vật thể và nó là không phải con người, không có cảm xúc như con người. Và biết đấy, khi mà chúng ta sử dụng một cái chiếc bút bi á, và nó bị hư thì mình sẽ nói rằng là được rồi, tôi sẽ vứt nó đi thôi, tạm biệt, tôi sẽ mua một cái khác. Nhưng mà đối với con người thì tôi không thể nào mà vứt bỏ bạn được. Tôi không thể đánh bạn, tôi không thể làm tổn thương bạn về cả thể chất hay là tinh thần. Tôi không muốn làm điều đó và tôi không thể làm điều đó. all comes down to human emotions. How about looking at the earth as if it were a person? In a relationship with every single one of them. How about putting some emotions in the perspective that we see the earth as my grandma does? So yes, I did that. And I think it's so wonderful to see, oh my God, the slides. Yes, how about calling the earth Mother Earth with all the respect that we have known? So have you ever feel like it's so wonderful, it's so beautiful to look at the earth that way, to see the earth is actually a human being. And whenever you walk on the earth, on the land, you're actually kissing the skin. We can imagine like the earth, the land is her skin. The oceans is her blood. The rocks is her bone. And, we, the children, are the children of her that she holds so dearly. And I feel like whenever we walk on the earth, and we feel like, oh, we are kissing her skin. And Tất cả mọi thứ thì đều phụ thuộc vào cảm xúc của con người chúng ta. Làm thế nào chúng ta có thể nhìn nhận trái đất như thể nó là một con người, và làm thế nào để mà chúng ta đưa cảm xúc của mình vào trong cái quan điểm mà chúng ta nhìn nhận trái đất như là bà của tôi. Và tôi đã làm điều đó, và tôi nghĩ rằng nó thật là tuyệt vời khi nhìn nhận cái cuộc sống này như thế. Làm thế nào để việc gọi trái đất là mẹ với tất cả sự tôn trọng mà chúng ta đã biết. Vì vậy bạn biết đó, đã bao giờ bạn cảm thấy là thật tuyệt vời, thật là đẹp khi mà nhìn nhận trái đất theo cái cách như thể trái đất là một con người. Và khi mà chúng ta đi bộ trên trái đất thì giống như là chúng ta đang thực sự hôn lên làn da của trái đất vậy. Chúng ta có thể hình dung trái đất như là làn da của mẹ, của đại dương là máu, đá là xương, và chúng ta là những người con của bà ấy. And whenever we go inside the forest, we go freely the trees, we always have a sense of discovery and the inner peace deep inside us. What is the reason? The reason is that the forest is her heart. And like she's hugging all of us with her embrace very dearly. And her heart is really big and we're very small. So that is why we feel so protected. And when the night falls in and you will see that the earth is slowly going to sleep, which makes us, her children, do the same. We go to sleep. And when the sun rises, you see the sun gives all the warmth and the strength to all the living creatures, including us. And the sun placed on our skin is just feel like a morning kiss from the Mother Earth. So it's obvious that we humans are a part of nature. We are not apart from nature. This is a magical connection of Earth. We, human beings, khi mà chúng ta đi vào trong cái cánh rừng và chúng ta nhận thấy là chúng ta đạt được những cái thành công sâu thẳm bên trong chúng ta. Cái lý do là gì? Lý do là cái khu rừng trong trái tim của trái đất nó giống như là trái đất ôm chúng ta một cái ôm rất là rõ ràng, và trái tim của mẹ trái đất thực sự lớn.
còn chúng ta thì rất nhỏ bé. Đó là lý do tại sao mà chúng ta cảm thấy chúng ta được bảo vệ. Và khi mà màn đêm buông xuống thì bạn sẽ thấy là trái đất đang dần đi vào giấc ngủ. Điều này khiến cho những đứa con của bà ấy và chúng ta cũng như vậy. Chúng ta đi ngủ và khi mà mặt trời mọc, chúng ta thấy mặt trời mọc mang lại sức mạnh cho tất cả các loài. Trong đó có chúng ta, sinh vật sống. Và mặt trời đã đặt lên làn da chúng ta một nụ hôn ban mai từ đất mẹ. Và hiển nhiên rằng chúng ta, con người là một phần của tự nhiên. Chúng ta không phải là một phần từ tự nhiên. Đây là sự kết nối kỳ diệu của trái đất. And Earth, we are all interconnected. We are one in great unity. And I have to say thank you, Grandma, for this. Grandma, if you're watching this, I love you. I thank you so much. And unfortunately, when we see the Earth as just an environment, when we don't see the Earth that way with a lot of emotions, we are becoming more unconscious of our behaviors, of our thinking. Yes, mother. So about the mother. Mother is someone who gives us life. Mother is someone, nurtures us, raises us. And it's just like the Earth, Mother Earth. Mother Earth is also gave life to us, nurtures us, providing us everything we need to survive, answering all of our needs so that we can develop and live happily. But when we can't see that way sometimes, we feel like we are the children, we are a little needy and greedy sometimes, and we are becoming more unconscious of our behaviors and of our thinking. We exploit her, we damage her, and it makes her compromise both her beauty and both her health. And what is she doing? What does she do? She is just there. The Mother Earth is just there. And look back and looking more deeply, we can think how powerful she is when she has so much endurance, energy, tolerance to accept and transform all the damage that we have made to her, even though it took her hundreds of millions of years, of so many years. Và con người chúng ta và trái đất có một sự liên kết với nhau. Chúng ta là một cái khối thống nhất. Và tôi phải nói lời cảm ơn đến với bà tôi. Bà ơi, nếu như mà bà đang xem video này, cháu yêu bà, cháu cảm ơn bà rất nhiều. Và thật là không hay khi chúng ta nhìn trái đất như chỉ là một môi trường. Chúng ta không nhìn trái đất theo cách mà trái đất có cảm xúc. Chúng ta ngày càng trở nên thiếu ý thức hơn về những hành vi của mình và về suy nghĩ. Đất mẹ trái đất cũng vậy. Mẹ chúng ta cũng vậy. Mẹ là người đã cho chúng ta cuộc sống. Mẹ là người nuôi dưỡng chúng ta. Và giống như là mẹ trái đất ban sự sống cho chúng ta, nuôi dưỡng chúng ta, cung cấp cho chúng ta mọi thứ chúng ta cần để tồn tại và đáp ứng mọi nhu cầu của chúng ta để chúng ta có thể phát triển và sống hạnh phúc. Đôi khi chúng ta cảm thấy chúng ta như những đứa trẻ, và bởi cái sự thiếu thốn và tham lam, chúng ta ngày càng trở nên thiếu ý thức hơn về hành vi, và chúng ta suy nghĩ rằng chúng ta lợi dụng mẹ trái đất, chúng ta làm tổn hại mẹ trái đất cả về sức đẹp, cả về sức khỏe. Và mẹ trái đất đã làm gì? Bà ấy vẫn ở đó và nhìn lại chúng ta. Oh, this is my favorite quote from Thầy Thích Nhất Hạnh. Walk as if you are kissing the earth with your feet. It is obvious that all of us are humans and no one want to hurt our mother. And when we see that way, we don't want to hurt the earth either. So how? The answer is how we can do that. I think there are a lot of ways, but one of the ways is to think before you do anything. For instance, I'm next to you, and if I hit you, I would feel like, oh my God, I'm so sorry. I'm not gonna do that the next time. It's just can't apply to the earth. And it's also about being more conscious of our carbon footprint. So first of all, reuse, recycle, everything to make sure that you cut down a little bit on what you throw away, or even shop wisely. Use usable shopping bag whenever you go shopping, and buy less. Mẹ trái đất đã phải
mạnh mẽ như thế nào để mà chịu đựng những cái tổn thương mà chúng ta đã gây ra, mặc dù là phải mất hàng trăm triệu năm. Đây là cái câu nói mà tôi rất yêu thích từ thiền sư Thích Nhất Hạnh. Hãy đi bộ như thể là bạn đang hôn trái đất bằng đôi chân của mình vậy. Rõ ràng ai trong chúng ta cũng là con người và không ai muốn làm tổn thương mẹ của mình, không ai muốn làm bà ấy đau lòng cả. Và khi mà chúng ta nghĩ như vậy thì chúng ta sẽ không làm tổn thương trái đất. Vì vậy làm thế nào, và câu trả lời làm thế nào chúng ta có thể thực hiện điều đó, tôi nghĩ rằng có rất là nhiều cách để mà chúng ta có thể thực hiện. Và trước tiên là chúng ta hãy suy nghĩ trước khi chúng ta làm bất cứ điều gì. Ví dụ tôi đang ở đứng bên cạnh bạn và nếu như tôi muốn đánh bạn, tôi sẽ thấy là ôi trời ơi, tôi rất xin lỗi, về sau tôi sẽ không làm như vậy. Nhưng mà cái điều này nó không thể nào áp dụng cho trái đất. Nó chỉ giúp chúng ta là có ý thức hơn về cái hành vi của chúng ta. Vì vậy mà hãy sử dụng tái chế những thứ mà bạn đã thải ra, và hãy đảm bảo là chúng ta sẽ giảm một chút những thứ mà chúng ta vứt đi, hoặc thậm chí là chúng ta trở thành một người tiêu dùng, mua sắm một cách khôn ngoan. Plastic, a very small little step like that. Or you can plant more trees, be more closer to the nature to appreciate how beautiful the earth is. Or you can also, educate yourself and educate others. And I have been so thankful to those friends who have texted me via Instagram and, picking out my flaws and reminding me of how dangerous it is to use plastic while I drink coffee. And if you're watching this, thank you so much from the bottom of my heart. I think that all small little steps can add up a difference. The thing here is that the question we pose, have we ever hurt our mother? Yes. Have we ever helped our mother? Yes. But are we perfect? I think we don't need perfection, and we're not perfect. What we need is millions of people to do this together in an imperfect way, because those small little things can add up to big difference in the future. Chúng ta có thể làm thêm nữa chính là trồng thêm nhiều cây để mà gần gũi hơn với thiên nhiên, và thậm chí chúng ta có thể giáo dục bản thân và giáo dục người khác về cái tầm quan trọng của môi trường. Và tôi rất cảm ơn những người bạn đã nhắn tin cho tôi qua Instagram. Các bạn đã chỉ ra được những sai sót của tôi và nhắc nhở tôi về cái mức độ nguy hiểm của việc sử dụng đồ nhựa trong khi uống cà phê. Và nếu như các bạn đang xem video này, xin gửi lời cảm ơn đến tất cả các bạn, rất nhiều lời cảm ơn từ tận đáy lòng của tôi. Tôi nghĩ rằng tất cả những cái điều nhỏ nhoi như vậy thì đều có thể tạo ra sự khác biệt. Ở đây cái câu hỏi mà chúng ta đặt ra là chúng ta đã bao giờ làm tổn thương mẹ của chúng ta chưa? Dĩ nhiên là có. Và chúng ta đã bao giờ giúp mẹ chúng ta chưa? Có. Và chúng ta có hoàn hảo không? Tôi nghĩ chúng ta không cần sự hoàn hảo. Và điều mà chúng ta cần chính là hàng triệu người cùng làm những cái điều nhỏ nhoi này theo cách không hoàn hảo, và nó sẽ tạo ra sự khác biệt lớn trong tương lai. And at the end of the day, I am Earth, you are Earth, we are Earth. No separation, we are in one great, unity. And each step we walk on this earth mindfully brings us gratitude to life. So Mother Earth, thank you so much for this life. Thank you so much for giving life to me and to all the humanity. You are the mother of humanity. You are the mother of life. And we feel so sorry and we feel so thankful at the same time. And we know that we are in this fight together because we know that you're so worth fighting for. I do hope you have a great day today. Thank you. Và cuối cùng trong cái bài phát biểu ngày hôm nay của tôi chính là tôi là trái đất, bạn cũng là trái đất, chúng ta là trái đất. Chúng ta không tự tách rời nhau, chúng ta trong một thể thống nhất. Và trái đất đã mang đến cho chúng ta cái lòng biết ơn đối với cuộc sống rất nhiều. Vì vậy mẹ trái đất ơi, cảm ơn cuộc đời này rất nhiều vì người đã ban tặng cuộc sống cho chúng con, cho cả nhân loại. Người là mẹ của nhân loại, người là mẹ của cuộc sống. Và chúng con cảm thấy rất tiếc, đồng thời cũng vô cùng biết ơn tất cả
Chúng ta cũng tham gia cuộc chiến này bởi vì chúng ta biết rằng mảnh trái đất rất đáng để chúng ta chiến đấu. Đây là phần trình bày của tôi. Hy vọng mọi người sẽ có một ngày thật là tuyệt vời. Xin cảm ơn.